Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý vị, những người đang trên con đường tìm về sự bình an và giác ngộ. Trong giáo lý nhà Phật, quy y Tam Bảo tức là quy y Phật, quy y Pháp, quy y Tăng là một bước quan trọng đối với người tu học. Tuy nhiên, có nhiều người thắc mắc rằng nếu chưa quy y Tam Bảo thì có thể niệm Phật được không? Họ lo lắng rằng mình chưa chính thức trở thành Phật tử, liệu niệm Phật có được công đức hay không? Liệu có bị xem là chưa đủ duyên để thực hành pháp môn này? Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về vấn đề này theo giáo lý Tịnh Độ, để mỗi người chúng ta có thể hiểu rõ và an tâm hành trì pháp môn niệm Phật. Vậy niệm Phật là gì? Vì sao chúng ta niệm Phật? Niệm Phật là xưng danh hiệu Phật với lòng chí thành để kết duyên với Phật, tịnh hóa tâm hồn và hướng đến sự giác ngộ. Trong Tịnh Độ Tông, hành trì danh hiệu Phật Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ giúp ta có tâm an lạc trong đời này, mà còn có thể dẫn đến vãng sinh Tây Phương Cực Lạc nếu có đầy đủ tín, hành, nguyện. Niệm Phật là nhớ nghĩ đến Phật, xưng niệm danh hiệu Phật bằng cả tâm thành kính. Trong pháp môn Tịnh Độ, niệm danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật là một phương pháp đơn giản nhưng vô cùng mầu nhiệm, giúp tâm an định, tiêu trừ phiền não và tạo duyên lành để vãng sanh về cõi Cực Lạc. Niệm Phật không chỉ giới hạn ở việc đọc thành tiếng, mà còn có thể niệm thầm trong tâm, niệm qua từng hành động, từng suy nghĩ, sao cho tâm lúc nào cũng hướng về Phật. Một câu A Di Đà, tâm an nghiệp cũng xa, niệm bao sân hận dứt, đường về tịnh độ ta. Việc niệm Phật không giới hạn trong bất kỳ hình thức nào, ai cũng có thể thực hành, dù là người xuất gia hay tại gia, dù đã quy y hay chưa quy y. Niệm Phật không chỉ là một phương pháp tu tập, mà còn mang lại vô số lợi ích cho thân tâm và đời sống. Trong cuộc sống đầy căng thẳng và phiền não, niệm Phật giúp tâm ta tĩnh lặng, tránh bị cuốn vào những lo lắng không cần thiết. Khi niệm Phật với lòng chân thành, ta tạo công đức lành, giúp chuyển hóa những nghiệp xấu từ quá khứ, làm cho cuộc sống thuận lợi hơn. Dù chưa thể tu tập sâu, chỉ cần nhất tâm niệm Phật, ta đã gieo trồng hạt giống thiện lành, kết duyên với Phật, tạo nền tảng cho sự giác ngộ về sau. Theo kinh điển, nếu hành giả niệm Phật với lòng tín, nguyện, hành vững vàng, khi lâm chung sẽ được Đức Phật A Di Đà tiếp dẫn về cõi Tây Phương Cực Lạc. Một câu Phật hiệu vàng mở lối cõi sen trang, tâm tịnh trời hoa rụng, nhẹ bước về Tây Phương. Vậy niệm Phật bằng cách nào? Có nhiều phương pháp niệm Phật, tùy theo căn cơ và hoàn cảnh của mỗi người. Niệm Phật bằng miệng, niệm thành tiếng để tâm không bị phân tán. Niệm Phật trong tâm, niệm thầm giúp để duy trì ngay cả khi làm việc. Niệm Phật kết hợp với hơi thở, hít vào Nam Mô, thở ra A Di Đà Phật, giúp tâm an định. Niệm Phật theo chuỗi hạt, dùng chuỗi ma la để duy trì sự nhất tâm, tránh tạp niệm. Niệm Phật trong mọi hành động, khi đi, đứng, nằm, ngồi đều có thể niệm, giúp duy trì chánh niệm liên tục. Bất kể là ai, dù già hay trẻ, dù xuất gia hay tại gia, ai cũng có thể niệm Phật để tìm về sự an lạc và giải thoát. Niệm Phật không khó, chỉ cần chân thành, nhất tâm không loạn, sang vàng nở hoa. Người quy y Tam Bảo và người chưa quy y Tam Bảo có gì khác nhau không? Câu trả lời là không. Đức Phật là bậc từ bi và bình đẳng, luôn mong muốn tất cả chúng sinh đều được lợi ích từ giáo pháp. Ngài không đặt ra ranh giới giữa người quy y và người chưa quy y khi thực hành niệm Phật. Bất kỳ ai, dù ở hoàn cảnh nào, cũng có thể niệm Phật và nhận được công đức. Thực tế, rất nhiều người bắt đầu niệm Phật trước, rồi sau đó mới quy y Tam Bảo. Nhờ niệm Phật mà tâm thanh tịnh hơn, trí sáng suốt hơn, từ đó phát tâm hướng về Tam Bảo một cách tự nhiên, không bị gò bó hay ép buộc. Một câu Phật hiệu vang, tâm sáng tỏ muôn đàn,
chưa quy y đâu ngại, niệm rồi hạnh phúc sang. Trong kinh điển, Đức Phật không hề nói rằng chỉ người có quy y Tam Bảo mới được phép niệm Phật. Ngược lại, chính vì niệm Phật mà người ta có thể dần dần phát tâm quy y Tam Bảo. Quy y là một bước tiến quan trọng, nhưng không phải là điều kiện bắt buộc để niệm Phật. Niệm Phật là để tâm thanh tịnh, gieo duyên lành. Dần dần khi duyên hội đủ, người đó sẽ tự phát tâm quy y Tam Bảo và ăn chay. Chưa quy y vẫn niệm, Phật hiệu vọng trời xa. Một ngày tâm bừng sáng, nguyện về cõi liên hoa. Nhiều người nghĩ rằng chưa quy y thì niệm Phật không có tác dụng, nhưng thực tế không phải vậy. Quy y chỉ là một bước tiến trên con đường tu tập, chứ không phải điều kiện bắt buộc để niệm Phật. Niệm Phật giúp người chưa quy y có duyên lành với Phật Pháp, tâm thanh tịnh nhờ niệm Phật, từ đó tự nhiên phát tâm quy y. Phật không nhìn vào danh xưng, chỉ nhìn vào sự chân thành của người niệm. Có rất nhiều trường hợp người chưa từng quy y Tam Bảo, nhưng khi gặp khổ đau trong cuộc sống, họ thử niệm Phật và nhận ra rằng sự an lạc trong tâm. Lâu dần họ tự khởi tâm muốn quy y mà không cần ai hướng dẫn. Niệm Phật gieo duyên trước, quy y sẽ đến sau. Tâm lành hoa sẽ nở, cửa Phật chẳng ai cầu. Vậy nên dù bạn là ai, dù bạn đang ở đâu trên con đường học Phật, hãy an tâm mà niệm Phật nhé. Người chưa quy y nhưng siêng năng niệm Phật vẫn nhận được rất nhiều lợi ích. Khi niệm Phật, tâm hồn trở nên thanh tịnh, bớt vọng tưởng và lo lắng. Dù chưa quy y, nhưng khi niệm Phật với lòng chân thành, ta vẫn gieo nhân lành, dần dần chuyển hóa nghiệp xấu. Người chưa quy y nhưng niệm Phật cũng chính là đang gieo duyên lành với Phật. Một niệm dứt muộn phiền, hai niệm lòng bình yên, ba niệm hoa sen nở, bốn niệm nguyện về Tây. Niệm Phật không chỉ dành cho người đã quy y, mà là con đường mở rộng cho tất cả mọi người. Dù chưa quy y Tam Bảo nhưng vẫn có thể niệm Phật. Nhưng nếu đã quy y Tam Bảo, việc hành trì niệm Phật sẽ có nhiều lợi ích hơn. Quy y giúp ta xác định rõ con đường tu tập, tránh bị lung lay. Khi đã quy y, mỗi câu niệm Phật đều được hộ trì bởi Tam Bảo, tăng trưởng phước báo. Người quy y sẽ nhận được sự hộ niệm của chư Phật, Bồ Tát, giúp con đường tu tập thuận lợi hơn. Đã quy y Tam Bảo, Phật dõi theo liền, bước đi chẳng hoang mang, một niệm tâm thanh tịnh, cõi tịnh độ rõ ràng. Nếu duyên đến, bạn hãy quy y Tam Bảo để tiến bước xa hơn trên con đường tu học. Nhưng nếu chưa quy y Tam Bảo, vẫn cứ an nhiên mà niệm Phật, Phật Pháp không bỏ rơi ai cả. Thưa quý vị, Phật Pháp luôn mở rộng cho tất cả mọi người, dù là ai, dù đã quy y hay chưa quy y. Quan trọng nhất không phải là danh nghĩa, mà là sự chân thành trong tâm. Nếu chưa quy y Tam Bảo nhưng đã phát tâm niệm Phật, hãy cứ bền tâm vững chí, vì mỗi câu niệm Phật là một hạt giống tốt lành được gieo trồng vào trong A Lại Gia Thức. Nếu có duyên, khi hội đủ nhân lành, bạn sẽ tự nhiên muốn quy y mà không cần ai thúc ép. Niệm Phật không phân biệt, chân thành tất cảm ứng. Quy y hay chưa quy y, chỉ cần nhất tâm thì Phật luôn gia hộ. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chúc tất cả luôn giữ được sự bình yên, an nhiên trong tâm hồn và hướng về con đường giác ngộ. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh cực lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.